hân hoan em với anh, tay đàn trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc
chẳng biết cha lặng lơ, ánh mắt không sao chẳng mất mơ, và tình đôi ta xanh như bài thơ. Mùa xuân ơi, mùa xuân ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân đã đến khắp mọi nơi. Mùa xuân ơi, mùa xuân ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân đến ngất ngây hồn tôi. Người yêu ơi, người yêu ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân đến anh mong chờ em. Người yêu ơi, người yêu ơi, mùa xuân đã đến, mùa xuân có chiếc hôn đầu tiên. Cho mọi người ấm no đón xuân, nhà nhà yên vui trẻ thơ, cười đùa hồn nhiên khoe áo mới. Ta có em tuyệt vời đắm say chiếc hôn ngọt ngào nồng say, có em mùa xuân như đến mọi ngày. Oh.
bao ngày thơ chỉ niềm mộng mơ anh đã ghi bao nhiêu năm qua chẳng về làng quê chẳng ngoài đã già tóc bạc già mồm. Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
phải chờ, phải đợi anh đó nha. Không có được thay lòng đổi dạ đó. Tôi hứa mà. Nhưng chốn phồn qua đô thị có rất là nhiều cô gái đẹp, không biết mấy người có còn nhớ đến tôi không nữa. Không, anh hứa mà. Anh hứa sẽ trọn lòng với em mà. Đường em đang đi, em có nghe con tim vừa đi.
có phong ba, dẫu cho biển hoa nương dâu, đường trần ta bước sắc son một lòng sâu trước vì hạnh phúc mãi mãi là tình yêu. Thank you.
babe, my babe. Làm sao cho anh đến đây và hãy cười em mới hay. Yeah, my babe, my babe. Mà anh bảo rằng chẳng thích em nên anh cứ mãi phân vân, giống như ba cô tôi mà. Ngày mai mới gặp được anh mà. Chúng ta quen nhau lâu rồi, cũng đã ôm hôn nhau luôn rồi. Giống như bao lời anh hứa, giấu mọi người làm chi nữa. Người già vợ không quen em để em phải đau buồn hả? Cưới em đi anh ơi, giờ em chẳng muốn lôi thôi. Để khi hai vợ mới cưới, khôn như anh quê em đây. Cưới em đi anh ơi, về nhà rồi chúng ta chơi. Vì em thương em mới thế, anh có ra sao vẫn mê. Cưới đi thôi anh ơi. Phi vụ cả trăm ngàn tỷ, xính lễ cũng chẳng có gì. Một chai rượu mừng, một tấn vàng y. Em ơi, mình cửa nhau đi. Kể từ cái ngày xét đánh không chết thì anh đã cất lấy em về nhà. Chút sợ vậy luôn cho bất công cơ. Ngày mà em va vào cuộc đời anh, phá tan cô đơn và đã không to. Là em đã nợ cái đời, kiếp nợ thằng cu tí. Mình cửa nhau đi. Má bè, má bè. Mẹ anh bao giờ chẳng thích em nên anh cứ mãi phân vân. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên. Đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thuyết tình chàng một già sắc son. Mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời. Thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối lương duyên. Ô ô ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi. Ô ô kìa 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 kìa, xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô ô ô kìa kìa, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời. Ô ô kìa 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 kìa, mái như loan phường hòa minh, như sắc cầm háo hợp. Đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca, càng chén nâng ly mời cô bác gần xa. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Mừng hạnh phúc trăm năm sớm thêm cháu cho vui nhà, để cho ông bà cùng nhau ấm bồng. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên. Rồi đó, anh góp cho dân mới được. Rất cao rồi, cao mà. Đấy, tôi đi xin. Rồi, dịch đi rượu lên con nha. Dịch lại chút, chút, chút. À,
Quay trong. Sáng rồi nữa.
Rồi đúng rồi, mang đi cho ra thôi. Rồi nhìn máy nha. Rồi rồi bây giờ con nó lại hay là xá? Đây là xá hay xá? Cha mẹ đó chồng. Bây giờ là cô cậu gì dưỡng chú bác chị đâu rồi? Cậu ra. Cậu vô. Bây giờ mà không có chế được. Nếu mà không chế được mấy hai thứ hai là không chế. Nhìn lại. Rồi cái tay của chú ơi thấp xuống xíu không? Thấp xuống. Rồi ông ơi ông nhìn máy con một tay thôi ạ. Rồi một hai. Rồi hai chồng muốn hết luôn. Ủa, luôn. Ông muốn luôn. Thấy thì dạ không? Đứng dậy chơi luôn. Chơi luôn thì cứ là. Đứng dậy. Để người ta chơi luôn mà. Bây giờ xin mời ông bà của bên cháu có đi. Mà ông bà cháu có đi bên nội xong rồi. Ai mà cháu có mà kêu ông bà đó mà đi cháu làm để đi. Hai bà vô. Hôm nay gót chỗ này ạ? Cứ vợ là rồi chú Nguyễn quỳ xuống ra ơi. Đi vậy luôn à. Con cháu dễ dễ đi mày úp cặp mình nữa. Không mà uống rượu đi. Rồi dịnh tay lại xích vô xíu chú Nguyễn ơi. Xích vô bà. Ờ đó. Rồi ok ha. Hai bà đang đi uống đây cho cháu lấy hết nha. Rồi đứng lên. Dạ bây giờ là cha lại ha. Giờ mời ông bà bên cháu có. Cháu làm lễ đi. Giờ bây giờ là phần đó là không cho ăn chưa cho ăn cho đồng chí. Rồi. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng. Cháu lo cho con cái gì mà mình chỉnh ra, sao mình chỉnh cái gì nói chỉ. Động quán rồi, nó động quán đây, động quán đây, động quán rồi. Nghĩ là có vàng gà, giờ chỉnh nó là bốn mao, nhưng mà phải chỉnh không? Vậy thì là lật mặt lên anh Tám à. Cái đầu băng cho thôi. Lật dây tay đó, Tám nhờ dây tay đó. Lớn xíu. Ghi anh luôn. Không nhớ nè. Không quá là nữ trang. Không quá là hai cái rưỡi lớn hơn. Không quá là hai cái rưỡi. Chờ anh bút ra đó. Con lại sao thì hai con đứng gì nói con là con nhỏ hai con anh chị nhận đem được tiền đồng 30 triệu đúng không? Thôi giờ mẹ không nhận chú tiền này cho hai con làm vô. Chào mọi người. Con hai chữ cái chữ em mà. Quan nhìn lại quá. Con xây ngược lớn để cho nó cầm. Nhìn con à, nhìn cái cha. Ngón tay vẽ hồng rực mơ, mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu đường. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia.
tình yêu nồng say, đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đàn vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. chồng tớ á, tham gia nhà trai, nhà gái luôn rồi. Xui. Hai hai bà xui luôn. Còn chậm xíu em mất dấu rồi.
sập sình nhà vui quá vui, tiếc cười mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng gửi lời chào đến quý vị thay mặt cho ban nhạc âm thanh ánh sáng hữu nghị và chủ hôn gia đình ông Dương Hồng Cảnh và bà Nguyễn Thị Hôn. Xin được quý vị lời chào thân thiết nhất. Thưa quý vị, trong tất cả các món quà mà tạo hóa đã ban tặng cho con người thì tình yêu là món quà vô cùng ý nghĩa. Tình yêu là niềm khát khao cháy bỏng khi hai trái tim cùng hòa chung một nhịp đập, khi hai tâm hồn mãi mãi thuộc về nhau sẽ làm cho khúc hoa ca tô đẹp thêm trong cuộc sống này. Và ngày hôm nay trở nên đặc biệt hơn, lung linh hơn khi những thiên thần của tình yêu và ánh sáng đang dẫn đường cho đôi bạn trẻ Lê Tó và Trâm Anh đến với nhau để kết duyên trọn vẹn. Cho phép chúng tôi được tiến hành nghi thức lễ cưới như một thông điệp lời ca duyên tình đôi lứa. Và giờ đây không để quý vị đợi chờ lâu, xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón chủ hôn gia đình. Xin mời ông Dương Hồng Cảnh và bà Nguyễn Thị Hôn. Xin quý vị hãy gửi về cho đại diện chủ hôn một tràng pháo. Tiếp nối, xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón từ phía họ nhà trai ông Lê Văn Diệp và bà La Thị Liễu, một tràng pháo tay thật lớn quý vị để chúc mừng tình thông gia. Xin mời. Khách này cũng là một khoảnh khắc rất đặc biệt. Xin mời quý vị quan khách chúng ta có mặt trong buổi sáng hôm nay hãy dành những tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón hai người đẹp nhất, hai người hạnh phúc nhất hôm nay. Xin mời cô dâu Trâm Anh và chú rể Lê Có cùng bước lên lễ đài hạnh phúc, vỗ tay lớn lớn quý vị ơi. Xin mời hai bạn. Đại gia đình hạnh phúc,
Và Andy Phương cũng xin được thay mặt cho đại diện cho hôn gia đình cũng như cô dâu và chú rể xin gửi quý vị một lễ chào để tỏ lòng của anh quý vị đã mất chút thời gian của mình đến đây dự buổi lễ vu quy của Trâm Anh và Lê Có. Vâng, và đại gia đình chúng tôi xin được cúi đầu chào quý vị là chào thân thiết nhất. Là ngày của hạnh phúc, là ngày hòa quyện giữa tình yêu và niềm tin tưởng để hình thành nên một cuộc sống vợ chồng. Và tình yêu đã vương vấn cho hai trái tim xích lại gần nhau để cùng hòa tan và gắn bó. Và trong tình yêu ấy đã như một cơn sóng tình đang hòa quyện vào nhau để tô điểm thêm cho hai trái tim. Và Lê Có và Trâm Anh xin mời hai bạn đến với các nghi thức đặc biệt trong ngày hôm nay. Đầu tiên xin mời hai bạn cùng bước qua bên phải sân khấu với nghi thức các bánh kem. Cũng như tình yêu của Lê Có và Trâm Anh trong năm hạnh phúc. Và sau ba tiếng đếm thì cũng xin mời hai ông xuôi và hai bà xuôi bước tới chạm ly uống cạn ly rượu thông gia. Chú rể và cô dâu chọn tay nhau uống cạn ly rượu giao voi. Nào cùng nâng ly quý vị ơi, cùng đếm nha. 1, 2, 3, xin mời. Trong năm tới tóc, trong năm hóa nhạc thượng sẽ duyên dạng thổ tinh. Xin chúc cho tình thông gia mãi mãi gắn bó bền chặt và tình yêu của Trâm Anh và Lê Có trong năm tình duyên mặn và cầu nghĩa phu thê. Quý vị và xui cùng nắm tay cũng như trở về bàn tiệc tiếp tục và chiêu đãi quý vị khách quý là xin mời hai bà xui nắm tay và hai bà xui nắm tay nhau. Chậm tiếp. Chạy vô luôn, bước tới em. Rồi, ok. Bắt đầu từ ngày hôm nay, đôi bạn Lê Có và Trâm Anh cũng đã kết thúc nên chuyện chồng vợ trong đồng thắm trong ngày vui hôm nay. Quý vị ơi, quý vị cùng đếm 1, 2, 3 cho vui quý vị. Cô dâu và chú rể chuẩn bị à. Nào cùng đếm quý vị. 1, 2, 3. Xin mời một nụ hôn thật nồng ấm của Lê Có và Trâm Anh. Rất hạnh phúc quý vị, một nụ hôn của Trâm Anh và Lê Có. Và nghi thức lễ cưới của Trâm Anh và Lê Có đến đây xin được tạm khép lại. Và một lần nữa thì cũng xin được thay mặt cho đại diện chủ hôn gia đình.
biết bao dấu yêu mong làm sao. Tình yêu đã đến đánh thức con tim ngủ mê, bao ngày thật bối rối mỗi khi em yêu hơn rồi. Và ngày anh đến xua tan màn đêm băng giá ưu phiền, cho tim em thôi không lẻ loi. Từng ngày em vẫn luôn mong chờ anh cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mong mơ, một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên anh ngày hạnh phúc. Bye.
đám cưới nhà ai vui thật là vui. Xa xa lừng vang trong nhạc tưng bừng, bông hoa tô điểm ngày tân hôn, ai ai cũng vui đời chưa có nàng dâu đẹp về nhà chồng. Đám cưới rộn lên giữa mùa đông sang, bao nhiêu tình nhân kết duyên đắc vàng. Thương em đành nén bao lâu, hôm nay mùa cưới duyên trao để mình dâng cô bác cầu trầu. Kể là chú rể thật sang duyên dáng đẹp trai, kể là cô dâu mong xinh như tiên dáng trần. Đàn trai đàn gái đứng vui mừng, nhiều cô áo mới đôi môi hồng, ai vui mừng người mà lòng thầm mơ tình duyên đôi lứa. Chúc chúc mừng cho đôi bạn trăm năm, thương yêu hạnh phúc gái trai cả đàn. Trao nhau quà cưới hôm nay, riêng ai lòng thay đắng cay lệ, mừng rơi thương phần mình thay. Đám cưới nhà ai vui thật là vui, xa xa lừng vang trong nhạc tưng bừng. Bông hoa tô điểm ngày tân hôn, ai ai cũng vui đời chưa có nàng dâu đẹp về nhà chồng. Đám cưới rộn lên giữa mùa đông sang, bao nhiêu tình nhân kết duyên đắc vàng. Thương em đành nén bao lâu, hôm nay mùa cưới duyên trao để mình dâng cô bác cầu trầu. Kể là chú rể thật sang duyên dáng đẹp trai, kể là cô dâu mong xinh như tiên dáng trần. Đàn trai đàn gái đứng vui mừng, nhiều cô áo mới đôi môi hồng, ai vui mừng người mà lòng thầm mơ tình duyên đôi lứa. Chúc chúc mừng cho đôi bạn trăm năm, thương yêu hạnh phúc gái trai cả đàn. Trao nhau quà cưới hôm nay, riêng ai lòng thay đắng cay lệ, mừng rơi thương phần mình thay. Yeah.
chiều cưng chẳng thèm liệu lo lấy cơn lỡ mai về bên khó lòng nhà người ta xem chẳng dễ cho cháu về chức giá mời bên nội ngoại cho cháu nó làm lễ bây giờ ngày mai cháu về nhà chồng. Ok. Dăm ngàn thân gái đục trông một lần xe hoa pháo hồng suốt đời khắc ghi trong nhìn đây này máy nam máy dưới nè à. Rồi ok ai có bao để bao ai có ở ngoài để ngoài cho con bài chứ không cho con số mà mày để cái dĩa đó quá dĩa bây giờ cái tiền nào nó cũng nhỏ ra chưa được mày ơi đi sổ ra đã bước qua bà bước qua hoặc là bước lại chứ đừng đứng này đó sổ từ sao ghi sang rồi đâu rồi Vĩnh không không mà cô ghi bà nội uống ly rượu 2 triệu à. Bà nội không được rồi, có bả rồi, đại diện rồi. Thì có ai bả cũng như làm đại chứ. Nhìn nhìn tay con chưa hình cái nha, 1, 2. Rồi, ok. Chú con hạnh phúc nha. Ok. Múc múc bổ có hết hả? Đây, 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 nhìn nhìn đây, nhìn đây, nhìn đây, 1, 2. Hết ly luôn bộ. Còn lúc uống rồi ngồi đó đi chứ. Sáng mình đâu tiêu được đâu. Quên mua nó mượn tờ số. Đỡ tặng nó đứng làm sao uống. Đỡ mới đi. Ta có đây mà. Đủ nhiêu? Đủ nhiêu? Đủ 500. Bốn 500. Rồi sáng hay sao? Đi ngủ quá đắt tiền rồi. Đủ 4 hay là vũ bà tư? Vũ bà tư. Vũ bà tư. Dễ bán hả? Cho mời anh chị lên nha. Cậu bà đi. Rồi cái tay chậm xíu, một tay thôi chị ơi, chị nhận một tay mềm thôi nha, một tay thôi à. Rồi 1, 2. Quý ơi vô cho mình đi dọn coi, quý ơi tôi đi cho đủ cả quý. Quý à, có ba tiền nhiêu? Có 3 tiền 2 triệu. Có 3 tiền ở đâu? Ở nông xã. Nông xã. Hỏi đó cho nó gần mình hỏi. Có 3 tiền biết rồi. Quý.
Quay. Quý vô đi em. Ngoài đó cho tao xóa gì em. Vô đi. Thanh nó kìa. Bác hai. Mày với Quý vô đi. Rồi hướng máy nhìn máy kêu hình cái nha. Đây cho mình 1, 2. Trời uống rượu luôn. Quý thể 4 ly vô. Uống biết nào say không. Rồi bên nội xong. Nhưng mà bên ngoại ổn chung rồi đâu. Rồi đây chú ơi, chú mới nhìn máy con cứ hình nè chú ơi. Đây nè chú. 1, 2. Bởi anh chị gái gì đâu. Vì 2 chân 2 chịu gửi. Lao không? Lộn lộn lộn. Dinh ba chị, ba chị. Chị ba chị luôn hả? Không có tôi. Không có tôi. Ờ đúng rồi. Vì 2 chân 2 3 triệu. Tiền nó chính là này. Nhưng mà ấy mà ấy. Có là có gì đâu mà. Rồi 1, 2, nhìn đây, nhìn đây à. Uống rồi. Qua từ tao đi dũng nha. Linh chịu. Con Quý chịu cho 5 triệu từ bên. Từ tao tiếp tục tôi đi. Linh Quý chị gãy 5 triệu. Ở chị Năm hả? Chị Năm rồi đây. Chị Tư 3 triệu. Từ 3 triệu luôn hả? 2 triệu. Chị Mai đạt 1 triệu. Vâng, từ từ. 2 bao nhá. Thôi Quý về mời đi, về mời. Chị đâu lời rồi đó. Hai ngủ chứ. Lộ quá trời. Rồi cái tay phải tràn qua cặp cổ bác đây. Mình lên hình cho nó đẹp. Ờ đó, ok. Nhìn đây cho mình ơi. Đây khoan, chậm xíu cái tay phải thấp xuống em. Tay phải thấp xuống xíu. Cái tay phải em thấp xuống xíu. À đó, rồi nhìn máy em cái hình nha. 1, 2. Sao vậy lên cắt mắt rồi quên lên đóng chứ. Ai nhậu à. Đúng là 6 vậy, 7, 2, 6, 7, 4, 6. 2, 6 là con, 7 con. Tôi mời là gì? Chị Năm. Tôi có chồng có vợ đàng hoàng chứ đâu phải. Khoan chưa. Đưa ta ra. Rồi em. 1, 2. Những cái khúc đó là vài bữa sẽ có trên phim á, đừng giỡn. Có hết nha. Mà con dính đi phố không dài thì giới đi. Hai chồng còn hai vũ, hai chồng còn gì ba hèn đâu. Chứ không hai chồng còn hai vũ. Chứ không chịu ai khổ ai. Không lấy gì hả? Cho tôi chửi con rồi luôn. Rồi anh ơi, anh xếp bên đây nè, em ghi hình. Tao đứng quay em, muốn tủ cũng đâu. Ông tạo nữa tàu lao. Đúng mà, mẹ khủng gì chân. Mà đang quay phim luôn mà, không tàu lao. Tàu uống, nhớ có chồng không? Có chồng đó, chồng nói dở nghe, chồng đưa tiền, bánh bài đưa đi cho quấn cái mạng mà luôn á. Mời chính chưa giữ, bố ơi. Ủa, không tàu lại. Dèo. Mời chính chưa giữ. Giữ không? Chịu à. Tôi lấy tiền ba ơi. Nãy vợ tôi 15 ngàn ơi. Mà tin rồi ơi. Thôi đi góp vậy thôi chứ. Mẹ hết đi. Đủ một đâu. Tôi gửi xuống phòng ai đứa con đâu quên. Ai gửi ống đi. Đi tự tử. Hướng mặt lên cho anh ơi. Khoan chậm xíu. Xíu cái này đẹp cái. Khoan chậm xíu. Phải. Xin mời xíu kìa. Nhìn mặt lên nè. Rồi nhìn máy nè, nhìn máy hình nha. 1, 2. Đừng nói chồng mẹ mới sai, mới sai chồng con quậy. Rồi mời hai chồng, gì bá Hiền. Dì hai Hiền đâu? Tôi khôn lắm, ai tôi đi có tôi cũng đi rồi. Tôi không sổ hả? Rồi cái tay phải thấp hơn tay trái, quay mặt qua đây cho mình. Ủa quên, nãy cho mình không lại, ui không dám hả? Quá không ăn ngồi lại sao được.
Hai chồng vậy ba Hiền, 1 triệu. Dạ, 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 Vũ nãy gỡ rồi. Thầy vô ngồi đi, gỡ cho cũng cho cháu chụp hình làm lễ chứ. Ở đây nhào vô. Thiếu vào đồ đồ kêu nó chứ. Kêu tay lẹ vô lẹ đi. Vậy đâu. Cho vô đi. Vô. Anh chị ra hai chồng. Giá kêu. Đây, quay phim cho tôi. Không. Vô vô vô. Vô vô vô. Vô vô vô. Vô vô vô. Rồi, không nhìn máy em kêu hình nha. 1 2 3 bị máy mẹ. Gọi vào đó chị vào đi vào. Hai chồng chị kêu 1 triệu. Chị vào 500. Bên đây là nhìn máy này. Dạ. Thôi đang nghe dễ tôi đi về rồi. Chị ba gửi cho em 1 triệu là cưng mua số thắng. Phải mày. Chồng với anh có mày đi. Mày đi em đi. Có tiền không mày? Lên chụp hình với em. Tôi còn ai nữa ta? Anh Công với anh Công có chụp hình với chị em không? Tăng nữa, Công nữa. Rồi, nhìn máy nha. 1, 2. Đứng cái chào. Rồi nhìn máy nha, chồng anh ơi, 1, 2. Rồi uống đi. Uống đi. Rồi nói mẹ đi tới chồng ai nấy lo. Chồng mẹ nấy lo không lo hả? Chồng ai lo? Không đừng nói chị. Bi đâu bi vô không? Bi thì mới nhỏ nè. Giờ cho anh em con cháu chụp hình đi. Chụp hình luôn nè, em chụp hình nè. Tiếp không phải kiếm tiền ta chụp hai chị em đó cái đi. Chị ơi, chị. À đó. Rồi nhìn máy anh nè, 1, 2. Chồng khóc cái gì? 1. Hỏi gì tôi cho con gái tôi về nhà chồng mà tôi đâu cho bên kia nhà trai đâu. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cánh xa đợi chờ. Đường sang nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù rể. Còn trong chờ bạn bè dắm tên, bạn ngoài xa đã xa thật. Nè, đuôi ông á. Đi đâu thưởng thức của đẹp như vậy. Chia đi, chia đi. Giờ con không? Chú vợ không? Nay giờ bữa đi. Ngon rồi qua đó. Qua nó rộng số. Giờ qua đi ra ngoài thì thông báo. Thôi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chim trời đầy đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vừng xuôi. Nhờ mấy trời rồi mình đưa tin, rằng mùa xuân đã nên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa sang. Tình dâng ngút ngàn, em lo gì thời gian. Mùa thu sẽ hết, mùa đông rồi qua mau. Ngày vui đến gần, như nhắc trời vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em. Lấy một cái đồ ra làm để lên cúng ông bà. Bây giờ thì không tự khổ. Nuôi con bây giờ làm dâu cái đồ này phải ơn cái này là một cái ơn quá lớn. Đi vô đây, con đi vô đây.
Giờ hai bà cho lại hay cho cháu nó xá? Để lại xá không? Rồi đứng lên xá. Rồi hai đứa đứng lên. Hai xá. Xá lại nha. Rồi xá. Cái nữa. Rồi ngưng. Rồi mời ông Tám, bà Tám đâu? Đó bà Tám cho cháu cho mình. Con Tám, chụp cháu làm đại đi chị Dương ơi. Cho làm đại mà. Làm đại thì nó mình như vậy thôi. Rồi nhìn máy cho anh ơi. 1 2. Ờ giúp tao tự đó. Chụp biết đó. Sao vậy? Chụp rồi hai đứa cái gì xong. Rồi bút vào đây. Bố qua bố. Hả? Thôi đi, chế thì chế. Không có chế được, bảo muốn bút còn cặp phàn. Bố. Ủa, ngồi đây. Khổ rồi đó, cực khổ với cảnh lắm. Hai, cùng nhau. Em đâu cho mẹ đưa cho mang làm lễ rồi. Rồi. Bà bố về hả? Bà Tư ở đâu không ta? Bà còn ai ông bà nữa không ta? Rồi, chúc cho thầy. Mời bà ngoại đi. Bà ngoại mời bố. Dàn vô phút tí. Bà Tư không có ai rồi. Bà Tư không có ai rồi. Bà ơi. Dạ qua. Làm để bên nội phải bên ngoại bên chơi bên cô dâu mới được chứ. Bên chú rể thì mới có được cho đủ chứ không được. Rồi vậy các ông bà cô dâu mình còn ai nữa mà. Rồi. Tay chú rể thấp xuống xíu nha. Rồi, không mấy nhìn máy em nha. 1 2. Rồi giờ lưu lên chút lại cho mẹ hai lại. Để cho mẹ hỏi trò chơi. Lại lễ. Chơi đi, chơi đi, lại đi, lại con này. Rồi, được rồi, được rồi. Ok. Đứng lên sáng hay sáng? À, đó. 1, 2. Chú. Rồi, văn rượu ạ. Rồi chàng lên ba. Rồi hướng mắt nhìn máy con chú hình nha. 1, 2. Rồi. Rồi mời mấy cô. Cậu. Cô vô cho mình. Rồi văn rượu ạ. Dặn một tay thôi chị. Rồi hướng mắt nhìn máy em nha. 1, 2, bước ra bé. Rồi. Vô làm tổng thể là mấy cô mấy gì được chế hết không? Mày ra. Mày sang hai cậu có được. Hai cậu. Hai cậu. Dâu hôm nay bên nhà gái đã cho hai cháu làm lễ ông bà gia tiên như là ông bà quá giả và ông bà hiện tiền cha mẹ đã kết thúc, giờ cho hai cháu nó dỡ mặt chậu. Cha đã định em về với anh hết rồi, áo tím áo xanh bây giờ em đã có anh là chồng, lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo, quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung đồng lòng. Không, không có gì là
ơi, chuyện tám ơi, sáng vô tám xíu chuyện tám ơi. Rồi, hướng máy nhìn máy đó nha. Một, hai. Sai lòng ngất ngây, ngàn khúc ca trao lời thiết tha. Ánh nắng ban mai như ru tình ta, dáng tân nương thước tha quá mặn khiến ai lòng rối bời. Bao tiếng cười reo vui, nâng rượu ly chúc nhau. Lòng trăm năm bên duyên, tình là tình yêu thương triền miên. Rung vang lời ca chúc nhau, hát ru tình chúng ta. Chàng đến bên trao ngàn chiếc hôn, ánh mắt yêu thương không sao rời xa. Chiếc nhẫn đeo tay có nhau trong đời, sắc son mãi tình yêu này.